từng ngày mệt nhoài muộn phiền trôi qua, giật mình nhìn lại thấy anh đã xa. Lâu rồi cũng chẳng biết nhớ nhung yêu thương một người, rồi bóng một ngày như trở về tuổi 20, là khi anh thấy ánh mắt và nụ cười em làm con tim anh trở nên hoang mang loạn nhịp liên hồi.